Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một cái món bánh hấp chỉ hoàn toàn từ bột mì thôi. Bánh dai mềm và mình ăn sang ngày nó cũng không có bị cứng, không có cần dùng nhiều loại bột cầu kỳ. Ăn cùng với nước mắm chua ngọt là no luôn á. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video ha. Trước hết là mình chuẩn bị một cái củ sắn. Củ sắn này thì khoảng chừng 300g. Các bạn gọt vỏ rửa sạch, mình sẽ cắt lát thật là mỏng. Sau đó các bạn sẽ cắt sợi lại cho nó dài dài ra. Cắt vậy nè một chút, các bạn cắt hạt lựu lại nó sẽ đều, nó không có bị quá lớn quá to đó. Cắt lần lượt cho đến hết cái củ sắn ha. Mình cắt nhuyễn nhuyễn như nè, nhân nó mới ngon, bánh nó mới hấp dẫn. Có tiếp ở đây là nấm mèo đen ngâm nở mềm. Mình sẽ cắt nó ra. Có nấm mèo thì vô ăn cái nhân nó giòn giòn, nó không có bị ngán nè, và khi mà ăn nó cũng tốt nữa. Cắt thật là nhuyễn luôn. Hành lá và ngò rí các bạn cũng cắt nhỏ ra. Ở đây mình dùng hơi nhiều nè, cho phần nhân nó thơm ngon. Cắt nhuyễn nhuyễn cho nó đều đều ha. Có ngò, có hành, hoặc là các bạn thế rau cần tây cũng ngon lắm á, nó vẫn thơm luôn. Hành lá và rau cần tây hoặc là ngò rí. Cho dầu vào trong chảo làm nóng chảo, các bạn cho hành tím và tỏi vô mình phi thơm, hồi nãy mình băm sẵn nè. Nó dậy mùi thơm lên thì thêm vào đây 200g thịt nạc xay. Cũng xào đều lên ha, để lửa lớn cho phần thịt nó săn, nó không có bị ra nước á. Xào vậy nè, xóc nó đều lên. Nhưng mà các bạn xào với hành tỏi thì nó thơm lắm. Chút xíu là bắt đầu nó rời ra vậy nè, nhưng vậy nó mới ngon. Tiếp theo là các bạn sẽ cho nấm mèo vô. Mình cũng xào sơ qua một cái ha. Rồi lấy cái phần củ sắn hồi nãy mình cắt sẵn á, cho hết phần củ sắn vô để xào cùng luôn. Phần nhân này mình làm giống như là nhân bánh bao vậy đó. Củ sắn, thịt và nấm, chỉ đơn giản 3 nguyên liệu thôi à. Gia vị thì mình sẽ nêm 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê tiêu xay. Rồi trộn đều tất cả lên. Gia vị thì các bạn nêm xong rồi có thể nếm thử, nó vừa ăn là nó ngon nha. Đừng có mặn quá, làm bánh mà mặn quá không ngon đâu. Xóc đều lên chút nữa rồi cái cho hành và ngò hồi nãy sắc vô nè. Các bạn cũng xóc đều lên rồi mình tắt bếp luôn, không có cần phải chín nhân, tại vì bánh mình còn hấp. Mình chuẩn bị cái thau cho vào đây 2 chén bột mì đa dụng là 300g, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường cho cái vỏ bánh nó ngon ha. Trộn đều lên, vừa có muối vừa có đường nó mới đậm đà. Bột mì chuẩn bị nước sôi. Mình cho vào đây là khoảng 300ml nước sôi luôn, có thể là bằng cái lượng bột luôn á. Các bạn trộn đều nhanh tay, nước sôi giúp cho bột nó nhanh nở nè, và nó không có bị bón cục. Các bạn trộn chút mình nhồi nó mịn lắm. Trộn sơ qua. Nếu mà các bạn làm bột cũ quá thì mình dùng 300 là nó vừa. Còn nếu bột mới thì nó sẽ hơi nhão chút xíu. Cũng có thể cho thêm chút xíu bột khô, không sao hết trơn ha. Trộn bột này không có cần phải chính xác cái lượng nước đâu. Bột khô, bột nhão thì mình có thể tùy chỉnh nè. Trộn đều xong rồi, bây giờ các bạn sẽ thêm vào trong đây khoảng 1 muỗng canh dầu ăn nữa nha. Có dầu ăn vô bột nó sẽ bóng mềm. Khi các bạn nhồi nó cũng không có bị dính tay. Thấy không có còn bột ướt nữa. Mình trộn nó phủ hết nước, vậy là được, là nhồi được rồi. Bột vẫn còn nóng, các bạn nhồi từ từ. Nhồi chút xíu thì bắt đầu nó dẻo mịn, nó quyện lại một khối vậy nè. Có dầu nên nó có dính, nó láng bón với cái mặt bột luôn. Bột nhồi xong thì thấy nó ẩm mềm chứ không cứng ha. Bây giờ là bắt đầu đi gói bánh được rồi. Nhồi xong bột, hồi nãy mình đã làm nhân sẵn cho nhân nó nguội. Lấy cái cục bột, sẽ nó gấp đôi cái lượng nhân, dàn mỏng ra. Mình múc mỗi một cái bánh khoảng 1 muỗng canh nhân nha. Giống như là mình làm cái bánh bao chiên vậy đó. Làm kiểu này thì bánh bao không có cần dùng men.
mình sẽ làm ra cái loại bánh bao hấp, nhưng mà không cần dùng men giống như há cảo á. Với cái nhân rau củ ăn không có ngán. Túm cho nó đều, đừng có cho nó ló nhân ra ha, cho nó sát sát vô. Rồi mình túm cái mép này nè cho nó dính chặt lại. Vậy là xong cái bánh. Để qua bên đây mình làm tương tự luôn nha. Dàn mỏng ra cái múc bột vô à. 1 muỗng canh nhân là nó vừa cái bánh. Đừng có làm lớn quá, tại vì bánh này là bánh bột không. Mình làm á, mình ăn gọn gọn từng cái giống như há cảo thì nó mới ngon. Túm sát vô. Lót ở bên đây á, là cái miếng giấy nến chống dính. Chất hết vào trong cái nồi hấp luôn. Chuẩn bị nước sôi đem đi hấp. Mình hấp bánh này ở lửa vừa thôi ha, 20 phút là bánh nó chín. Đủ thời gian là bánh nó chín là mình tắt bếp luôn. Mở nắp ra. Bánh nhỏ gọn nên cũng nhanh chín lắm. Các bạn thấy bột nó trong vậy là nó chín ngon rồi nè. Thơm phức luôn. Bột trong trong. Bánh bao một cái kiểu mới lạ, không cần men. Mà cũng không cần chiên nữa. Lấy ra thì các bạn có thể quét dầu ăn lên liền ha. Cho nó bóng á. Có dầu ăn nè, đó, quét lên nó bóng cái bánh mà để cả ngày cái lớp mặt bánh nó không có khô. Có hành phi nữa. Ăn vậy là ngon lắm đó nè. Một món bánh đơn giản chỉ với bột mì và nước sôi. Ai cũng làm được tại nhà mà ăn ngon miệng. Ngon hơn cả bánh nó ít trần nữa. Có nhiều bạn cử bột nếp đó. Cứ làm thử cái món bánh này nha. Dai dai mềm mềm. Nhưng mà nó không hề bị cứng. Ăn vừa lắm. Cái bánh nhỏ nhỏ xinh xinh. Làm bánh á, thì nếu mà có nước sôi, các bạn làm nước sôi thì cứ trộn nhanh tay là bánh nó ngon à. Nó nở á. Mình cắt cái bánh ra nè. Nhân và bột cũng đều nhau. Thường là làm bột á mà có nhân thịt cũ á thì ăn nó không ngán. Còn các bạn làm thịt không thì nó ngán lắm. Chấm vào nước mắm tỏi ớt chua ngọt. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình ha. Ngon quá chừng các bạn ơi. Bột mềm mại, dai dai, nhẹ nhẹ, không hề bị cứng. Nhưng cũng đậm đà nữa, ngọt ngọt mặn mặn, thơm. Nấm thì nó giòn giòn sừng sực. Ngon và quá dễ luôn. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Đăng ký kênh ủng hộ mình và bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng. Mình lựa chọn ha, thấy giá cả phù hợp thì mua. Ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.